giỏi quá ta, cầu vàng của mẹ giỏi quá ta. Lần đầu tiên tự lạc luôn ta. Trời ơi, thành công rồi. Trời ơi, đã quá ta, tự lạc được rồi. Mẹ về khoe với ba ba nha. Cầu vàng mẹ tự lạc được rồi. Giỏi quá. Cầu vàng mẹ tự lạc được rồi, giỏi quá à. Trời ơi, nó giỏi quá, trời giỏi luôn. Lần đầu tiên bác thầy lần được kìa. Trời ơi, cái bản mặt của nó vui kìa. Đâu đâu, đưa cái bản mặt mẹ coi coi. Đâu đâu, đưa cái bản mặt của mẹ coi coi. Đâu. Lần đầu tiên thuộc vàng mẹ tự lật được luôn. Trời ơi, nó lật quá dễ dàng luôn. Nó gình gình nãy giờ. Nó gình gình nó lật nãy giờ. Nãy xém được rồi mà không được ha. Ơi, vàng mày giỏi quá trời luôn. Nay mày bắt gặp rồi nha. Ui, mẹ bắt gặp rồi, hên quá mẹ bắt gặp rồi. Được vàng mày biết lật rồi. Vàng mày biết lật rồi. Ủa, cái con gì biết sao đích của nó vậy? Trời ơi. Cái cục gì biết sao đích đen thui vậy hả? Cái cục gì biết sao đích của nó vậy? Cục vàng mày biết lật rồi. Ừ, cục vàng mày giỏi quá, cục vàng mày giỏi quá đây. Mẹ quay cái bản mặt qua mày coi coi. Nào. Trời ơi, nó giỏi quá, trời giỏi luôn mày ơi. Nó giỏi quá, trời giỏi luôn mày, giỏi quá. Nó giỏi quá đây. Nó gần gần nó tự lật rồi ha. Nó gần gần nó tự lật được rồi. Nó gần gần nó lật được rồi. Đưa cái bản mặt mày coi coi. Cái bản mặt đâu? Ui, cái bản mặt đâu? Lật lại đây. Tự lật được thì giờ lật lại đây. Tự lật được thì giờ tự lật lại đây nha. Mẹ không có giúp đâu ạ. Rồi. Lật lại con. Lật lại nha. Lật lại liên tục vàng, vàng rất yêu. Lật lại nào. Nó tự lật được rồi. Nó tự lật được rồi. Nó giỏi quá đi thôi. Nó giỏi quá đi thôi. Cục vàng của mẹ cứ giỏi quá đi thôi nè. Cục vàng rất yêu, cục vàng rất yêu. Cục vàng rất yêu, cục vàng rất yêu, cục vàng rất yêu. Mệt đâu. Cục vàng của mẹ mệt đâu. Cục vàng khè mệt đâu. Cục vàng khè của mẹ mệt đâu. Hả? Cục vàng giấu yêu ơi. Cục vàng giấu yêu à. Nó tự lật được rồi. Nó tự lật được rồi. Ăn lần, ăn lần, ăn lần thôi. Nó tự lật được rồi nè. Nó tự lật được rồi. Sao? Sao con? Ăn mừng gì đây? Nói mẹ nghe coi. Ăn mừng gì? Ăn mừng gì? Ăn mừng gì đây?